đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Trước nay con đường thăng tiến của Triệu Lộ Tư vốn rất thuận lợi, chỉ có điều phương pháp tuyên truyền có chút vấn đề, tương lai có thể đột phá hơn nữa. Gần đây cô ấy rất muốn nhận được phim chiếu đài, chỉ là diễn viên đóng phim chiếu đài hầu như là được nhà đầu tư chỉ định, cô ấy muốn nhận rất khó. Trần Khải Ca có một bộ điện ảnh, vai nữ hai có ý định chọn Triệu Lộ Tư, trong giới thẩm nguyệt và Triệu Lộ Tư xem như cạnh tranh trực tiếp, hình tượng đều là đáng yêu, tuy nhiên xét về nhân duyên thì Triệu Lộ Tư tốt hơn một chút. Nữ chính Thả Thí Thiên Hạ không phải Viên Băng Nghiên, là Triệu Lộ Tư, nam chính Dương Dương, nam phụ Lưu Học Nghĩa. Đây là phim cổ trang của Tension. Mặc dù Viên Băng Nghiên tiểu bạo nhờ lưu ly nhưng nhiệt độ vẫn kém hơn Triệu Lộ Tư rất nhiều. Tension đang nâng Triệu Lộ Tư. Gần đây có rất nhiều bản thảo nói nữ chính là Viên Băng Nghiên chỉ là để châm ngòi dẫn chiến fan hai nữ nghệ sĩ. Viên Băng Nghiên hiện tại vẫn có quan hệ với Hoan Thụy, tài nguyên phim ảnh của cô đều dựa vào công ty quản lý Nặc Tâm cầm về. Sang năm khai máy phim mới, Dương Dương đã ký Thả Thí Thiên Hạ rồi, bộ này sẽ nhanh chóng công bố thôi. Có điều lúc đầu Dương Dương nể mặt cụt mà nhận chứ không hài lòng nữ chính, đến bây giờ đoàn đội cậu ấy vẫn thương lượng với đoàn làm phim đổi nữ chính, vị trí nữ chính tạm thuộc về Triệu Lộ Tư. Đoàn đội cô ấy tốn không ít sức xử lý những bài viết nói cô ấy không xứng đóng cùng Dương Dương, hơn nữa vị trí nữ chính vẫn còn tiểu hoa khác đang tranh. Dương Dương bây giờ đi con đường nửa thần tượng, không từ bỏ lợi thế của ngoại hình. Về tin tức anh ấy muốn chuyển hướng sang đầu tư sản xuất phim thì lần này chỉ là thử nghiệm mà thôi, và anh ấy thực sự có ý tưởng này. Anh ấy còn hợp tác cùng Thành Long cũng thực sự ưng ý anh ấy, nguyên nhân là anh ấy có thể chịu khổ, bây giờ tiểu sinh trong giới mấy người chịu được khổ đâu. Sau đêm bế mạc lễ trao giải Kim Ưng 2020 diễn ra vào ngày 18 tháng 10 vừa qua, Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác đã lập tức lên top từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên mạng xã hội Weibo. Cụ thể, từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất chính là khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh giới thiệu Vương Nhất Bác với các tiền bối trong ngành. Hiện tại, từ khóa này đã có tới 2.67 triệu lượt tìm kiếm trên Weibo. Sau buổi lễ trao giải Kim Ưng tối qua, những người nhận được giải thưởng đã cùng nhau chụp hình lưu niệm và trả lời phỏng vấn. Trong lúc đợi phỏng vấn thì Triệu Lệ Dĩnh có trò chuyện với nhà sản xuất của bộ phim ngoại giao Phong Vân Triệu Y Phương, sau đó quay người giới thiệu Vương Nhất Bác đang đứng ở phía bên cạnh với tiền bối Triệu Y Phương. Vương Nhất Bác đứng ở bên cạnh vẫn luôn sợ dẫm phải váy của Triệu Lệ Dĩnh nên rất cẩn thận. Khi được Triệu Lệ Dĩnh giới thiệu với tiền bối thì rất hồi hộp, tai cũng hơi đỏ lên, giống như một cậu em trai ngoan ngoãn. Tiếp đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng giới thiệu Vương Nhất Bác với tiền bối Nhậm Đạt Hoa, người vừa lên ngôi thị đế Kim Ưng. Trước kia lúc quay trốn thoát khỏi mật thất, Đặng Luân không thể ngủ ngon giấc, cứ nửa đêm lại bị ác mộng làm tỉnh giấc. Gần đây có một bộ phim đề tài huyền nghi tiếp xúc Đặng Luân. Thực ra Đặng Luân đã coi xong kịch bản nhưng đoàn đội có chút không thống nhất có nên chọn kịch bản này hay không nên vẫn chưa trả lời đoàn làm phim. Có điều đoàn làm phim này rất coi trọng Đặng Luân nên dù chờ hơi lâu vẫn không tiếp xúc diễn viên khác. Trên Weibo có thông tin, Dương Tử và Thành Nghị sẽ là diễn viên chính trong bộ phim Trọng Tử. Bộ phim chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Thục Khách. Trọng Tử nói về câu chuyện tình yêu đau lòng của hai thầy trò Lạc Âm Phàm và Trọng Tử, hai kiếp sư đồ, 3 lần thành ma, vãi về hóa nương dâu, hỏi tình sâu tình cạn, hỏi yêu nhiều hận sâu. Vai nữ chính Trọng Tử trước mắt xác định Dương Tử, nam chính Thành Nghị. Trước đó Trần Ngọc Kỳ liên tục tiếp xúc bộ phim này, kết quả Dương Tử vẫn giành được tài nguyên nữ chính. Lần đầu tiên Trần Ngọc Kỳ bị Dương Tử giành lấy tài nguyên nữ chính là phim Dư Sinh. Đoàn đội của cô rất phản cảm với đoàn đội Dương Tử, lần này đoàn đội của cô sẽ không nhượng bộ. Bà chủ Đường Yên rất nâng Trần Ngọc Kỳ. Bộ phim này sang năm khai máy, Đường Yên chuẩn bị dùng tư bản sau lưng để giúp cô cầm lấy tài nguyên nữ chính. Phim truyền hình của lứa tiểu hoa sinh sau 1990 như Địch Lệ Nhiệt 3, Dương Tử, Trịnh Sảng, Đàm Tùng vẫn có thể xem như thuộc top đầu, thực tích rất tốt. Gần đây, lưu ly thông báo chiếu ở Thái Cao tầng Hoan Thụy đã đăng một poster của nam chính mà không hề nhắc đến nữ chính. Viên Băng Nghiên khi vẫn còn hợp đồng với Hoan Thụy đã nhận phim bên ngoài không chịu đóng phim của công ty, vi phạm hợp đồng nên đã đắc tội với Hoan Thụy, vì vậy quan hệ hai bên rất căng thẳng. Hoan Thụy sẽ hạn chế cô ấy. Trong thời gian vẫn còn hợp đồng không dễ dàng nhận phim bên ngoài. Thành Nghị thì đang được công ty Push tài nguyên dồi dào, hợp tác mở rộng cùng Gucci, tiếp tới sẽ có hợp tác với sản phẩm dưỡng da và đồng hồ. Thành Nghị và Trương Dư Hi có quan hệ khá tốt, để tiết kiệm chi phí công ty sẽ để họ đóng bộ Gió Nam Hiểu Lòng Tôi. Hiện tại Trương Dư Hi chính là nhất tỷ của Hoan Thụy, mặt sau kịch bản về tay sẽ đều là đại nữ chủ.